tình hình chiến sự Đông Âu liên tục có diễn biến mới. Tại Bakhmut, Nga điều thêm quân tiếp viện để thay thế nhóm lính đánh thuê Wagner và củng cố hàng phòng thủ. Theo Business Insights, Ukraine đã gần như mất toàn bộ phi đội UAV cứu tinh. Trong khi đó, EU thiếu lạc quan về những diễn biến ở Ukraine vào mùa hè sắp tới. Đáng chú ý, Bắc Kinh phản ứng thế nào trước thông tin đặc phái viên Trung Quốc đề xuất Ukraine nhượng đất cho Nga? Các tin tức nổi bật khác, Triều Tiên nói sẵn sàng đàm phán với Nhật Bản nếu Tokyo gỡ bỏ những xiềng xích trong quá khứ. Cộng hòa Trung Phi có thể cho phép Nga thiết lập căn cứ quân sự trong lãnh thổ. Ngoại trưởng Anh và Ả Rập Xê Út hội đàm về khủng hoảng Sudan. Thượng Hải trải qua ngày tháng 5 có nhiệt độ cao nhất trong 100 năm. NASA đa dạng hóa thực đơn cho các phi hành gia bằng cách sản xuất thực phẩm trong không gian. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị trong chương trình ngày hôm nay. Quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, tiếp tục với tình hình tại chiến địa Bakhmut mà cả Moscow và Kiev đều kiên quyết không từ bỏ. Phát ngôn viên lực lượng vũ trang Ukraine, ông Serhiy Chekvati báo cáo rằng Nga đã di chuyển thêm quân binh tới thành phố miền đông này để thay thế nhóm lính đánh thuê Wagner. Trong một buổi phỏng vấn hôm 29 tháng 5, ông Chekvati nói rằng hiện Nga đang luân chuyển các đơn vị của họ ở Bakhmut, chủ yếu là do những tổn thất lớn của nhóm quân Wagner. Họ buộc phải làm điều đó, chứ không vì lý do nào khác. Các lực lượng và đơn vị bộ binh cơ giới của Nga đang tiến vào thành phố. Chúng tôi biết họ là những đơn vị nào, chỉ huy là ai và khả năng chiến đấu của họ. Ông Chekvati lưu ý rằng tất cả các đội quân này của Nga đã tham gia chiến trường từ 24 tháng 2 năm ngoái và họ đã bị tổn thất nặng nề. Moscow đã sử dụng lính được huy động gần đây để bổ sung cho các đơn vị. Theo ông Chekvati, tình hình ở Bakhmut vẫn chưa có chuyển biến gì và quân đội Ukraine đang duy trì phòng thủ. Cuối tuần qua, ông trùm nhóm lính đánh thuê Yevgeny Prigozhin cho biết việc bàn giao các vị trí ở Bakhmut lại cho quân đội chính quy Nga có thể kéo dài đến ngày 5 tháng 6. Thưa quý vị, sau nhiều tháng giao tranh, Kiev đã gần như mất toàn bộ phi đội máy bay không người lái Bayraktar TB2 trứ danh do Thổ Nhĩ Kỳ sản xuất. Đây là thông tin đáng chú ý được tờ Business Insights dẫn nguồn tin có liên hệ với Lầu Năm Góc. Ukraine đã mua hàng chục máy bay không người lái Bayraktar TB2 của Thổ Nhĩ Kỳ và sử dụng chúng trong các cuộc giao tranh ở Donbass, ngay cả trước khi cuộc xung đột toàn diện với Nga nổ ra. Kiev từng cho biết họ đã nhận được thêm một lượng UAV bổ sung trong năm qua, bất chấp lập trường trung lập chính thức của Thổ Nhĩ Kỳ. Trong giai đoạn đầu xung đột, Kiev thường xuyên tuyên bố sử dụng TB2 để tiến hành các cuộc tấn công chính xác vào các mục tiêu của đối thủ. Tuy nhiên, đến tháng 7, loại khí tài này trở nên vô dụng và chỉ được Kiev dùng trong các hoạt động đặc biệt hiếm hoi. Trung tướng Andrei Demin, Phó Tư lệnh lực lượng không quân Nga cho biết các lực lượng của họ đã phá hủy hơn 100 UAV Bayraktar ở Ukraine. Dẫn lời ông Samuel Bennett, chuyên gia về UAV tại Trung tâm Phân tích Hải quân có trụ sở tại Virginia, Mỹ, Business Insights cho biết, tính đến hiện tại, phi đội UAV từng được đánh giá cao của Ukraine gần như bị bắn hạ hoàn toàn. Loại UAV này bay tương đối chậm và thấp nên nó dễ dàng trở thành mục tiêu của các hệ thống phòng không. Vị này nhận định đồng thời cho biết UAV Bayraktar còn lại của Ukraine đang được sử dụng với mục đích do thám và giám sát. Hiện Kiev chưa bình luận về thông tin trên. Bayraktar TB2 là mẫu máy bay không người lái do Thổ Nhĩ Kỳ sản xuất, có giá khoảng 2 triệu đô la Mỹ một chiếc. Thiết bị có thể đạt tốc độ 222 km/h và hoạt động liên tục trong 24 giờ này, từng được kỳ vọng sẽ giúp thay đổi cuộc chơi, mang lại lợi thế cho Ukraine trước Nga. Hồi đầu tháng, Ukraine thừa nhận đã tự bắn hạ một UAV Bayraktar TB2 trên bầu trời thủ đô Kiev sau khi nó mất kiểm soát. Trong khi đó, mới đây, đại diện cấp cao của Liên minh châu Âu về chính sách đối ngoại và an ninh, ông Josep Borrell cho biết ông cảm thấy không mấy lạc quan về những diễn biến ở Ukraine vào mùa hè này. Vị quan chức dự đoán Nga sẽ một lần nữa tiến hành các đợt tập kích quy mô lớn. Bình luận được ông Borrell đưa ra tại hội nghị Circle de Economia ở Barcelona. Ông Borrell nói rằng, tôi không hề lạc quan về những gì sẽ xảy ra ở chiến trường Ukraine vào mùa hè này. Theo ông, Moscow sẽ không ngồi vào bàn đàm phán nếu không giành chiến thắng trên chiến trường Ukraine trước. Nhà ngoại giao hàng đầu của EU nói, ông Putin đã thử điều đó một lần và không thành công. Nga sẽ cố gắng tái chiếm Ukraine bất chấp mọi thiệt hại nặng nề trong thời gian qua.
Nga vẫn còn sức mạnh, chúng ta không nên đánh giá thấp họ. Ông Borrell nhấn mạnh rằng cần phải tăng chi tiêu quân sự để đối phó với những thách thức quốc phòng mà châu Âu đang đối mặt. Sự hiện diện quân sự của Liên bang Nga tại Ukraine là rất lớn. Ông Borrell chỉ rõ rằng Tổng thống Putin đã tập hợp đến 300.000 quân ở đó, gấp đôi so với con số trong thời gian đầu ông ta phát động cuộc chiến. Theo ông Borrell, các cuộc pháo kích hàng ngày để làm thiệt mạng thường dân và phá hủy cơ sở hạ tầng của Ukraine đã cho thấy Nga có một kế hoạch phải tuân thủ. Ông Borrell bình luận, tôi e là họ đã làm điều đó với kế hoạch được lên sẵn. Chúng ta phải chuẩn bị để tiếp tục giúp đỡ Ukraine, vì nếu không, Ukraine khó có thể tự phòng vệ. Tuần trước, ông Joseph Borrell đã bày tỏ niềm tin tưởng vào Ukraine là sẽ giành chiến thắng trước Nga. Thưa quý vị, ngày 29 tháng 5 vừa qua, Trung Quốc đã đưa ra phản hồi sau khi tờ Wall Street Journal tiết lộ rằng đặc phái viên Lý Huy của nước này đã cố thuyết phục các nước châu Âu thúc đẩy lệnh ngừng bắn và công nhận quyền sở hữu của Nga đối với các vùng lãnh thổ bị chiếm đóng ở Ukraine. Cụ thể, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc bà Mao Ninh phát biểu rằng Ngoại trưởng Ukraine đã công khai về việc ông ấy tiếp xúc với tất cả các bên và không bên nào cho thấy đặc phái viên Lý Huy đã đưa ra những tuyên bố mà Wall Street Journal đưa tin. Bà Mao nói thêm, ông Lý đã giải thích rõ hơn về lập trường của Trung Quốc và tạo ra sự đồng thuận lớn hơn trong cộng đồng quốc tế khi họp bàn với các bên liên quan đến cuộc khủng hoảng Ukraine. Sau chuyến công du kéo dài 2 tuần của ông Lý Huy đến Ukraine, Ba Lan, Pháp, Đức, trụ sở Bruxelles của Liên minh châu Âu và Nga, tờ Wall Street Journal bất ngờ cho hay đặc phái viên của Bắc Kinh đã đề xuất với các nước châu Âu về lệnh ngừng bắn và công nhận Nga sở hữu các khu vực đang bị chiếm đóng ở Ukraine. Trước đó, các nước EU đã bày tỏ sự hoài nghi về kế hoạch hòa bình mà Trung Quốc đề xuất để giải quyết cuộc chiến Nga-Ukraine. Chuyển sang các tin tức nổi bật khác trên thế giới. Thưa quý vị, đầu tuần này, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA dẫn lời Thứ trưởng Ngoại giao Park Sang-jin cho biết Bình Nhưỡng sẵn sàng tổ chức các cuộc đàm phán cấp cao với Nhật Bản nếu chính quyền Tokyo thay đổi lập trường về các vấn đề đang đợi giải quyết, trong đó có vụ cáo buộc Triều Tiên bắt cóc công dân Nhật Bản. Tuyên bố được ông Park đưa ra sau khi Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida bày tỏ mong muốn tổ chức cuộc đàm phán cấp cao với Bình Nhưỡng nhằm đối thoại với Chủ tịch Kim Jong-un. Theo KCNA, ông Park nói không có lý do gì để Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên và Nhật Bản gặp nhau nếu Tokyo vẫn bị xiềng xích trong quá khứ và không tìm ra lối thoát để cải thiện quan hệ. Vị Thứ trưởng Ngoại giao lưu ý rằng Nhật Bản đang kêu gọi giải quyết vấn đề bắt cóc công dân của mình, nhưng việc này đã được giải quyết. Theo ông Park, Thủ tướng Kishida đã liên tục bày tỏ mong muốn tổ chức một hội nghị thượng đỉnh mà không có điều kiện tiên quyết. Ông Park nói, chúng tôi không biết ông ấy thực sự muốn nhận được gì từ điều đó. Ông Park nói thêm rằng Nhật Bản nên thể hiện thiện chí giải quyết các vấn đề thông qua hành động cụ thể thay vì bằng lời nói. Sau thông tin của KCNA, Thủ tướng Kishida nhắc lại với các phóng viên rằng ông sẵn sàng họp với Triều Tiên. Ông cho biết đã tiếp cận vấn đề bắt cóc với quyết tâm đối mặt trực tiếp và muốn đạt được tiến bộ cụ thể. Chánh văn phòng nội các Nhật Bản Hirokazu Matsuno đã từ chối bình luận thêm tại cuộc họp báo với lý do lo ngại ảnh hưởng đến cuộc đàm phán trong tương lai. Cũng trong ngày 29 tháng 5, Kuwait cho biết họ sẵn sàng đàm phán với Philippines về lệnh cấm cấp thị thực dành cho công dân Philippines nếu Manila chấp nhận yêu cầu của nước này. Thông tin được hãng tin The National News đăng tải. Kuwait đã đình chỉ vô thời hạn tất cả các thị thực làm việc mới cho công dân Philippines nhằm tăng cường bảo vệ người lao động và quyền lợi của người sử dụng lao động vào tuần trước. Động thái được đưa ra sau khi thi thể của cô Rubebi Ranara, một công dân Philippines được tìm thấy trong một sa mạc vào tháng Giêng. Kuwait cho biết đã có một số vi phạm tại Đại sứ quán Philippines, bao gồm việc cho phép người lao động trọ tại các khu nhà tạm bợ, tìm kiếm những người bỏ trốn mà không thông báo cho các cơ quan nhà nước Kuwait, liên lạc với công dân Kuwait mà không được phép của chính quyền sở tại và gây áp lực buộc người sử dụng lao động phải thêm các điều khoản vào hợp đồng lao động. Thứ trưởng Ngoại giao Kuwait Marshal Al-Otabi cho biết, Đại sứ quán Philippines phải thừa nhận việc vi phạm pháp luật Kuwait và Công ước Vienna về quan hệ ngoại giao. Đại sứ quán cũng phải cam kết không tái phạm và những người vi phạm sẽ phải chịu trách nhiệm. Một cuộc họp song phương đã được tổ chức 2 tuần trước sau khi chính phủ Philippines gửi yêu cầu thảo luận về những diễn biến mới nhất liên quan đến việc đình chỉ thị thực lao động, trong khi cho biết sẽ tiếp tục lệnh cấm tạm thời đối với tất cả các loại thị thực cấp cho người lao động Philippines. Kuwait khẳng định sẽ gia hạn thị thực cho những người lao động có giấy phép cư trú hợp lệ và muốn tiếp tục làm việc tại nước này.
Philippines và Kuwait đã ký một thỏa thuận lao động để quản lý lao động, giúp việc gia đình vào năm 2018 khi tranh chấp giữa hai nước dẫn đến lệnh cấm lao động Philippines sau vụ sát hại cô Rana Femafilis. Vụ sát hại cô Julebi Ranara, 35 tuổi năm nay, được cho là do một thiếu niên Kuwait thực hiện. Vụ việc này đã khiến Philippines xem xét lại thỏa thuận lao động với nước này. Tổng thống Philippines Ferdinand Marcos Jr. cho biết ông sẽ không áp dụng lệnh cấm hoàn toàn việc đưa lao động đến Kuwait, bất chấp quyết định gần đây của quốc gia vùng vịnh đình chỉ cấp thị thực lao động cho người Philippines. Gần 270.000 công dân Philippines đang làm việc tại Kuwait. Cũng ở Trung Đông, nhà lãnh đạo tối cao của Iran đã chấp thuận khôi phục quan hệ ngoại giao toàn diện với Ai Cập. Động thái này có khả năng chấm dứt hàng thập kỷ căng thẳng giữa hai cường quốc trong khu vực. Đại giáo chủ Ayatollah Ali Khamenei cho biết ông sẽ hoan nghênh việc khôi phục quan hệ với Ai Cập trong cuộc gặp với quốc vương Oman Haitham bin Tarif. Oman là quốc gia được xem là trung gian hòa giải giữa Cairo và Tehran. Quốc vương Haitham đã đến thăm Ai Cập vào tháng này và đã hội đàm cùng với Tổng thống Abdel Fattah al-Sisi về việc bình thường hóa quan hệ giữa Ai Cập và Iran. Chuyến thăm Ai Cập và Iran là chuyến thăm đầu tiên của ông kể từ khi đăng cơ vào năm 2020. Nhà lãnh đạo tối cao của Iran là người quyết định chính sách đối ngoại quan trọng. Điều này làm tăng thêm sức nặng cho các bình luận của ông về quan hệ với Ai Cập. Oman từ lâu đã đóng vai trò là người đối thoại trong các cuộc xung đột hoặc tranh chấp khu vực giữa các quốc gia Ả Rập và phương Tây. Quốc gia này đồng thời có quan hệ thân thiết với Iran. Các quan chức Ai Cập cho biết Cairo và Tehran dự kiến sẽ trao đổi đại sứ trước cuối năm 2023 và Tổng thống NCC và người đồng cấp Iran, ông Ebrahim Raisi, sẽ gặp nhau vào cuối năm nay. Các nhà ngoại giao cấp trung và các quan chức tình báo của Iran và Ai Cập đã tổ chức các cuộc đàm phán kín ở Baghdad vào tháng 3 và tháng 4 để thảo luận về việc bình thường hóa quan hệ. Các quan chức cấp cao của hai quốc gia dự kiến sẽ gặp nhau vào tháng tới tại thủ đô của Iraq. Sau đó, các cuộc đàm phán tiếp theo dự kiến sẽ được tổ chức tại Oman. Mối quan hệ giữa Ai Cập và Iran bắt đầu trở nên xấu đi sau cuộc cách mạng Hồi giáo năm 1979, khi cố lãnh đạo Ai Cập Anwar Sadat chào đón vị vua bị phế truất Shah Mohammed Reza Pahlavi đến Ai Cập và cho phép chôn cất ông ở Cairo một năm sau đó. Các quan chức Ai Cập tin rằng quan hệ bình thường hóa với Iran sẽ đảm bảo thiện chí của Tehran liên quan đến những nỗ lực của Cairo nhằm ủng hộ quan hệ kinh tế và thương mại chặt chẽ hơn với các quốc gia như Iraq, Syria và Liban, nơi họ có ảnh hưởng đáng kể. Trong khi đó, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Ai Cập Sameh Shoukry hôm 29 tháng 5 đã tới thủ đô Budapest của Hungary để hội đàm với người đồng cấp về các hoạt động tăng cường hợp tác với các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm. Thông cáo báo chí của Bộ Ngoại giao Ai Cập nêu rõ, chuyến đi này dựa trên kết quả các chuyến thăm lẫn nhau trước đây của lãnh đạo hai quốc gia, đặc biệt là chuyến thăm của Thủ tướng Hungary tới Ai Cập vào tháng 2, nhằm ký kết thỏa thuận đối tác chiến lược và một số biên bản ghi nhớ. Trong cuộc họp báo chung vào tháng 2 tại phủ Tổng thống Al-Ittihadiyat, Tổng thống Abdel Fattah al-Sisi cho biết ông đã nhất trí với Thủ tướng Hungary Viktor Orbán về việc mở rộng trao đổi thương mại. Các mặt hàng xuất khẩu hàng đầu của Ai Cập sang Hungary là bông, rau, trái cây, xi măng, phân bón và thảm. Các mặt hàng nhập khẩu hàng đầu từ Hungary là thiết bị điện tử, thủy tinh, nhôm, nhiên liệu, cao su và hóa chất hữu cơ. Tổng thống đánh giá cao Hungary vì đã tăng số lượng học bổng đại học và sau đại học dành cho sinh viên Ai Cập lên mức 200 bắt đầu từ năm học 2023-2024. Lãnh đạo hai nước đã trao đổi về việc tăng cường hợp tác trong lĩnh vực nông nghiệp, quản lý nguồn nước, thủy lợi và giao thông vận tải. Hai bên cũng thảo luận các biện pháp tăng số lượng khách du lịch giữa hai nước và nội địa hóa ngành công nghiệp đầu máy ở Ai Cập. Tổng thống Sisi cho biết, chúng tôi có tiếng nói trong Liên minh châu Âu là nhờ vào Hungary vì nước này đã ủng hộ mạnh mẽ Ai Cập. Họ luôn làm rõ và giải thích cho Liên minh châu Âu về các tình huống khác nhau xảy ra ở Trung Đông cũng như ở Ai Cập. Đài RT đưa tin, Đại sứ Cộng hòa Trung Phi tại Nga, ông Leon Dodonu Punagaja gần đây thông báo quốc gia của ông đang cân nhắc cho phép Nga đặt một căn cứ quân sự trên lãnh thổ với sức chứa từ 5.000 đến 10.000 binh sĩ. Ông Dodonu Punagaja nói với hãng tin Investor hôm 29 tháng 5 rằng quốc gia chúng tôi là nước đầu tiên ở châu Phi chống lại người Pháp. Một căn cứ quân sự của Nga trên lãnh thổ sẽ giúp củng cố Cộng hòa Trung Phi, một nơi vốn đã bất ổn về an ninh do dòng người nhập cư và di tản từ Sudan. Vị đại sứ đã ca ngợi các huấn luyện viên quân sự Nga trong việc củng cố lực lượng vũ trang của Cộng hòa Trung Phi. Ông cũng nhấn mạnh đến sự hợp tác quân sự giữa hai nước, bất chấp sự phản đối từ một số quốc gia khác.
Ông Dodonu Punagaja cho hay, trong những tuần gần đây, khi Nga giao 6 máy bay quân sự cho chúng tôi, người Pháp đã bắt đầu thấy khó chịu và lên tiếng. Nhưng đây không phải là việc mà chúng tôi quan tâm. Chúng tôi chỉ quan tâm đến việc hợp tác với Nga. Vào tháng 12 năm ngoái, 130 binh sĩ Pháp cuối cùng đã rời thủ đô Bangui của quốc gia châu Phi này do căng thẳng về sự hiện diện quân sự ngày càng tăng của Nga. Theo ông Dodonu Punagaja, hồi đầu tháng 5, lá cờ của Nga đã được kéo lên tại căn cứ quân sự cũ của Pháp ở Cộng hòa Trung Phi. Ông nói quốc gia của ông cuối cùng đã trục xuất người Pháp và sẵn sàng hợp tác với Moscow. Ông nói thêm rằng Cộng hòa Trung Phi đang chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh Nga-Châu Phi lần thứ 2 tại Saint Petersburg vào tháng 7. Liên quan đến tình hình ở Sudan, theo hãng thông tấn SPA, Bộ trưởng Ngoại giao hai nước Anh và Ả Rập Xê Út hôm 29 tháng 5 đã thảo luận về các giải pháp nhằm đưa quan điểm của các bên tham chiến tại Sudan đến gần nhau hơn. Trong cuộc điện đàm giữa Ngoại trưởng Ả Rập Xê Út, Hoàng tử Faisal bin Farhan và Ngoại trưởng Vương quốc Anh James Cleverly, cuộc xung đột Sudan đã được xem xét đánh giá. Ả Rập Xê Út nhấn mạnh việc hỗ trợ tìm kiếm một giải pháp chính trị trong các cuộc đàm phán ở Jeddah. Hai quan chức cũng thảo luận về các biện pháp thúc đẩy quan hệ bền chặt giữa hai nước và các biện pháp phối hợp chung trong một số vấn đề hai nước cùng quan tâm. Thỏa thuận ngừng bắn kéo dài 7 ngày đã được các bên ký kết ngày 20 tháng 5 tại Jeddah và bắt đầu có hiệu lực vào 21 giờ 45 phút ngày 22 tháng 5 giờ địa phương. Đây là thỏa thuận ngừng bắn nhân đạo được ký kết nhằm kêu gọi phân phát hỗ trợ nhân đạo, khôi phục các dịch vụ chính yếu và rút các lực lượng vũ trang khỏi các cơ sở y tế và các hệ thống tiện ích công cộng thiết yếu. Tuy nhiên, ngay trước khi thỏa thuận Jeddah hết hiệu lực vào tối ngày 29 tháng 5, giao tranh lại bùng phát. Người dân cho biết đụng độ vẫn diễn ra ở thủ đô Khartoum của Sudan trong tối ngày 28 tháng 5. Trong khi đó, theo các nhà quan sát nhân quyền, giao tranh khốc liệt đã tái diễn tại thành phố El Fasher, phía tây tỉnh Darfur. Ở Nigeria, ông Bola Ahmed Tinubu hôm 29 tháng 5 đã tuyên thệ nhậm chức, chính thức trở thành Tổng thống thứ 16 của quốc gia đông dân nhất châu Phi. Buổi lễ nhậm chức của tân Tổng thống Nigeria được tổ chức tại quảng trường Engo Square của thủ đô Abuja với sự tham gia của nhiều quan chức trong và ngoài nước. Trong bài phát biểu nhậm chức, Tổng thống đắc cử Tinubu, 71 tuổi, đã vạch ra kế hoạch và tầm nhìn cho sự phát triển của Nigeria, đồng thời nhấn mạnh sự cần thiết của việc thúc đẩy tăng trưởng kinh tế và thực hiện cuộc chiến chống tham nhũng, khủng bố và tội phạm. Chúng ta phải loại bỏ các mối đe dọa đối với hòa bình và sự ổn định của đất nước. Nhà lãnh đạo cũng cam kết chấm dứt tình trạng nghèo đói cùng cực, đảm bảo nguồn cung lương thực cũng như hỗ trợ phụ nữ và thanh thiếu niên hòa nhập cộng đồng. Ông Tinubu của Đảng Cầm quyền Đại hội Toàn thể Tiến bộ APC đã chiến thắng cuộc bầu cử tổng thống hồi tháng 2 với 8,8 triệu phiếu bầu. Ông từng là thống đốc bang Lagos, phía tây nam Nigeria. Tiếp tục chương trình là các tin tức về lĩnh vực không gian xã hội trên thế giới. Thưa quý vị, năm 2015, bộ phim khoa học viễn tưởng Người về từ sao Hỏa đã gây tiếng vang khi kể về hành trình của một phi hành gia trồng khoai tây để ăn sống sót qua ngày khi anh bị bỏ lại trên một hành tinh. Giờ đây thì một công ty ở New York chuyên sản xuất nhiên liệu hàng không cũng đang muốn thực hiện được điều này. Các ý tưởng của công ty hàng không Brooklyn đã đi vào vòng chung kết trong một cuộc thi do NASA tài trợ. NASA đang thúc đẩy phát triển các công nghệ có thể đáp ứng nhu cầu thực phẩm cho các nhà du hành vũ trụ. Công ty hàng không Brooklyn đi tiên phong trong việc tái chế carbon dioxide do các phi hành gia thở ra trong chuyến bay để phát triển thành một món lên men có thể nuôi dưỡng phi hành đoàn. Nhà đồng sáng lập kiêm CEO Stafford Sheehan cho biết đó là một loại đồ uống dạng bột được phổ biến vào năm 1962. Anh Sheehan cho biết ban đầu anh đã phát triển công nghệ chuyển đổi carbon như một cách sản xuất những thứ có độ tinh khiết cao cho nhiên liệu máy bay, nước hoa và rượu vodka. Cuộc thi thực phẩm trong không gian sâu do NASA tài trợ đã thúc đẩy anh Sheehan sửa đổi phát minh của mình thành một cách sản xuất protein, carbon hydrate và chất béo có thể ăn được. Anh Sheehan cho biết thức uống protein đơn bào được gửi tham gia cuộc thi của NASA có độ đặc giống như sữa lắc whey protein. Ngoài đồ uống protein, quy trình tương tự có thể được sử dụng để tạo ra nhiều chất thay thế khác. Theo anh Sheehan, món sinh tố của anh nên được bổ sung trong các nhiệm vụ không gian. Ngày hôm qua 29 tháng 5 đã trở thành ngày nóng nhất trong tháng 5 từng được ghi nhận tại thành phố Thượng Hải, Trung Quốc trong một thế kỷ qua. Trong thông báo được đăng trên tài khoản Weibo chính thức, Cơ quan khí tượng Thượng Hải nêu rõ nhiệt độ tại ga metro Sujiahui của Thượng Hải đã đạt 36,1 độ C vào lúc 13 giờ 9 phút ngày 29 tháng 5,
cao hơn kỷ lục 35,7 độ C, được thiết lập trước đó vào các năm 1876, 1903, 1915 và 2018. Trong khi đó, nhiều tỉnh khác ở miền Nam Trung Quốc cũng được dự báo sẽ trải qua đợt nắng nóng trong vài ngày tới. Chính quyền tỉnh Tứ Xuyên, nơi sinh sống của hơn 80 triệu người, đã đưa ra cảnh báo nhiệt độ cao, có nơi lên tới 42 độ C. Còn các tỉnh như Quý Châu và Vân Nam sẽ chứng kiến nhiệt độ tăng trên 35 độ C, có thể đạt 38 đến 42 độ C tại một số khu vực. Tại thành phố Davenport, bang Iowa, Mỹ, các đội tìm kiếm đã làm việc cả ngày lẫn đêm để giải cứu 8 người bị mắc kẹt bên trong một tòa nhà cao tầng bị sập một phần. Thị trưởng Mike Morrison và chỉ huy sở cứu hỏa thành phố hôm 29 tháng 5 nói với truyền thông, chiến dịch cứu nạn cứu hộ đã kết thúc và không ghi nhận bất kỳ trường hợp tử vong nào. Phần giữa tòa nhà 6 tầng với 84 căn hộ và cơ sở kinh doanh đã bị sập vào chiều trước đó một ngày. Nguyên nhân vụ việc vẫn đang được điều tra làm rõ. Các quan chức thành phố cho biết công tác bảo trì và kiểm tra kỹ thuật tòa nhà đã được tiến hành định kỳ trong những năm gần đây. Trong khi đó, đội cứu hộ đã phát hiện vết rò rỉ khí đốt và rò rỉ nước bên trong tòa nhà. Davenport là một thành phố có dân số khoảng 100.000 người nằm bên sông Mississippi và phía đông bang Iowa, giáp với bang Illinois. Thưa quý vị, xác của hàng trăm con chim chết một cách bí ẩn đã dạt vào một bãi biển ở Chile. Người dân và chính quyền địa phương vô cùng lo ngại trước hiện tượng này. Hiện vẫn chưa rõ nguyên nhân dẫn đến cái chết hàng loạt của 200 con chim được phát hiện trên bãi biển Changor thuộc tỉnh Coquimbo, phía bắc Chile. Giới chức địa phương cho biết họ đã gửi một số xác chim đến phòng thí nghiệm ở thủ đô Santiago để xác định liệu có phải chúng chết vì cúm gia cầm hay không. Các nhà chức trách đồng thời khuyến cáo người dân không thu gom những con chim đã chết để tránh nguy cơ dịch bệnh lây lan. Nội dung vừa rồi đã khép lại chương trình Thế giới hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.